Mỗi ngày một câu chuyện. Chào tất cả các bạn. Có bao giờ bạn thắc mắc vì sao có những điều tưởng chừng rất bình thường nhưng lại mang trong mình sức mạnh kỳ diệu? Trong khu rừng xanh mát, một chú chuột nhỏ vô tình nhặt được sợi lông vũ lấp lánh. Không ai ngờ rằng sợi lông vũ ấy không chỉ giúp mọi người bay lên mà còn mang theo một bí mật lớn về lòng tốt và sự sẻ chia. Và câu chuyện bắt đầu từ đây. Câu chuyện Sợi lông vũ thần kỳ. Hôm ấy, chuột con đang đi dạo trong rừng thì nhặt được một vật lấp lánh mềm mại. Đó là một sợi lông vũ đẹp tuyệt vời, óng ánh sắc cầu vồng. Chuột con mừng rỡ, vác sợi lông vũ trên vai, tiếp tục đi. Chuột con đang đi thì gặp thỏ con. Thỏ con đang lau mồ hôi, mặt đỏ bừng vì nắng. Chuột con hỏi: "Thỏ ơi, cậu đi đâu thế?" "Tớ đến nhà bà ngoại, trời nóng quá." Thỏ con thở dốc rồi nói. Chuột con nhìn sợi lông vũ trên vai mình, nghĩ ra một ý. "Để tớ quạt cho cậu." Chuột con nói, rồi cầm sợi lông vũ nhẹ nhàng quạt một cái về phía thỏ con. Sợi lông vũ phát ra ánh sáng lung linh khi được vung lên. Bỗng nhiên, thỏ con cảm thấy nhẹ bẫng. Thỏ con bay vụt lên cao, nháy mắt đã bay nhanh vèo vèo qua những ngọn cây, bay thẳng đến nhà bà ngoại. Thỏ con reo lên thích thú. Đi tiếp một đoạn, chuột con lại nhìn thấy thím gấu. Thím gấu đang đứng dưới một gốc cây táo sai quả, vất vả với cái thang cao để hái từng quả. Chuột con cầm sợi lông vũ, quạt một cái thật mạnh vào thân cây táo. Những quả táo chín đỏ trên cây bỗng bay xào xạc, tới tấp rơi vào cái sọt rỗng của thím gấu đặt dưới đất. Thím gấu nhảy xuống, ngạc nhiên nhìn sọt táo đầy ắp. Chuột con liền quạt thêm một cái vào thím gấu. Thím gấu cùng với chiếc sọt táo nặng trịch trên lưng, nháy mắt đã bay về đến nhà mình. Quả là một sợi lông vũ thần kỳ. Chuột con tự nhủ thầm. Mình cũng muốn bay, để mình thử xem mới được. Chuột con cầm sợi lông vũ, tự quạt vào mình. Chuột con quạt mãi mà vẫn đứng nguyên dưới đất. Đúng lúc đó, thỏ con từ nhà bà ngoại trở về. Nhìn thấy thế liền nói: "Để tôi giúp cậu thử xem nhé." Thỏ con cầm sợi lông vũ, quạt nhẹ vào chuột con. Vèo một cái, chuột con đã bay tít lên cao, cười khúc khích. Bây giờ thì chuột con đã hiểu, chỉ khi giúp đỡ người khác, sợi lông vũ thần kỳ mới phát huy tác dụng. Các bạn thân mến, chuột con mỉm cười hạnh phúc giữa bầu trời cao. Chú hiểu rằng điều kỳ diệu nhất không nằm ở sợi lông vũ, mà nằm ở tấm lòng biết quan tâm và giúp đỡ người khác. Các bạn ơi, khi chúng ta sống tử tế, biết chia sẻ và giúp đỡ mọi người xung quanh, thì cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng và tươi đẹp hơn rất nhiều. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở những câu chuyện tiếp theo.